bộ sưu tập Red của nhà thiết kế Frederick Lee đến từ Singapore. And now to continue with, I would like to introduce collection Red by designer Frederick Lee from Singapore. Thank you.
and give a big hand to designer Frederick Lee from Singapore. Xin giới thiệu với quý vị nhà thiết kế Frederick Lee đến từ Singapore và bộ sưu tập Brand. Và các bạn vừa chiêm ngưỡng bộ sưu tập Red của nhà thiết kế Frederick Lee đến từ Singapore. We just enjoy collection Red by designer Frederick Lee from Singapore.